Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 16 là hình ảnh Trần Đối và Trần Tùng Phong đang tìm đọc thông tin về những người họ Trần trong tiểu trấn này. Cả hai đều dễ dàng nhận ra là từ mấy trăm năm trở lại đây, tính cả bên trong động thiên lẫn bên ngoài đại thiên thế giới, thì không có bất kỳ một nhân vật nào nổi tiếng họ Trần xuất thân từ Ly Châu động thiên cả. Thậm chí là một tu sĩ đạt đến kim đan cảnh cũng không có. Điều này đã là một biểu hiện bất thường rồi. Lại thêm những người họ Trần tại tiểu trấn đều đã là nô bộc hoặc nha hoàn của những gia tộc khác. Chỉ còn duy nhất một người vẫn là xuất thân thanh bạch, đó chính là Trần Bình An. Vấn đề lại càng lộ ra sự cổ quái là nếu là người duy nhất đại diện cho Trần gia tộc nhân tại nơi đây thì tất nhiên phải nhận được phúc trạch của tổ tiên nhà họ Trần chiếu cố mới đúng. Tại sao lại phải chịu hoàn cảnh túng quẫn như vậy? Điều này làm Trần Đối và Trần Tùng Phong không khỏi nghi vấn những phúc trạch đó đã đi về hướng nào. Cũng trong lúc ấy thì ở tại Quan Hồ Thư viện Quân Tử, Thôi Minh Hoàng đến tìm Tề Tịnh Xuân một cách vội vàng để mà lấy đi vật át thắng nơi đây của Nho gia là một cái ngọc hốt trước thời hạn. Nói dễ hiểu thì vật này còn được gọi là ngọc khuê. Đây là vật dụng mà các quan lại cầm trên tay khi vào triều nghị mà chúng ta vẫn thường hay thấy trên phim. Mặc dù không gặp được Tề Tịnh Xuân nhưng vẫn còn Mã Chiêm đang ở lại Sơn Nhai Thư viện. Cũng may là Thôi Minh Hoàng gặp lão nhân này nên còn có thể nói được mấy câu. Nào là khuyên Tề tiên sinh cân nhắc việc không nên nghịch thiên hành sự, hãy suy nghĩ đến việc truyền thừa và kéo dài văn mạch của văn thánh. Đây cũng chỉ là tự an ủi cho hành động bội tín của mình mà thôi, vì tư tưởng coi trọng nhất chữ tín và quy củ đã ký kết là của Nho gia mà, nên lại làm việc trái với quy củ tự mình đã đề ra và ký xuống cũng không phải là việc mà người quân tử có thể làm. Chuyển cảnh đến chỗ Trần Bình An và Ninh Diêu, lúc này hai người gặp được Tề tiên sinh. Khi quay lại tiểu trấn, ông đã nói với cả hai rằng không cần phải khẩn trương, Viên Chân Hiệt đã được ông dùng đạo đức thuyết phục rồi, cho nên nó sẽ không quay lại gây phiền phức nữa. Còn về phía Lưu Tiện Dương cũng đã có kết quả tốt hơn, thế nên hai người cứ yên tâm đi. Nghe được hai tin tức này thì thiếu niên Trần Bình An đã không còn tiếp tục gồng gánh thêm được nữa. Cơ thể hắn vẫn luôn căng cứng, tâm lý vẫn luôn duy trì cảnh giác cao độ. Đến bây giờ như xe mất phanh xuống dốc, vùn vụt lao về phía tử vong. Trên thực tế là vết thương cũ của hắn chưa lành, vết thương mới lại thêm, đau đớn phải chịu, khiến tinh thần suy kiệt, trường sinh cầu bị gãy, khiếu huyệt bị cưỡng chế đánh thông. Thế là bao nhiêu nhiệt khí, hàn khí, trọc khí, sát khí đều ùn lao vào thân thể hắn mà không có gì ngăn cản. Nếu không phải căn cơ thân thể được tích lũy suốt bao nhiêu năm nay rất vững chắc thì quả thật không thể chịu đựng được đến lúc này. Lại nói, ở trong tập 4, khi mà Trần Bình An cắt cổ Thái Kim Giản thì đã đoạt lấy khí vận của nàng, điều đó vô hình dẫn đến khí số của hắn bị thiêu đốt bởi khí vận vừa nhận được này. Sau tất cả những sự kiện kia thì vốn còn có thể trèo trống được nửa năm, thì bây giờ mạng sống của Trần Bình An chỉ còn có thể tính bạc từng ngày. Mà theo lời nói của Tề tiên sinh thì khả năng thiếu niên này chỉ còn một tuần thời gian mà thôi. Về phần Mã Cổ Huyền thì sau khi rời khỏi trận chiến với Trần Bình An đã bị Dư Thị Vụ đến gặp và hỏi hắn vì sao lại động thủ với Trần Bình An. Những binh gia tu sĩ dù có thể tránh né nhân quả cũng không thể lạm sát kẻ vô tội mà lại còn ở thế yếu giống như Trần Bình An được. Nếu hôm nay Mã Cổ Huyền không nói rõ lý do động thủ thì Dư Thị Vụ thà làm trái lại mệnh lệnh của tông môn, chứ nhất định không thể dẫn một kẻ như thiếu niên này về chân võ sơn được. Nên biết rằng binh gia tu sĩ thường là những kẻ gắn liền với chiến tranh, luôn là người trưởng khống binh quyền. Nếu như một binh gia tu sĩ coi thường sinh linh, sắp phạt tùy ý thì quả thực máu chảy thành sông, hay ngang vạn dặm cũng là điều dễ đoán. Nghe một tràng những lời giáo huấn này, Mã Cổ Huyền rốt cuộc cũng phải nhún nhường một chút. Hắn giải thích rằng muốn xuống tay với Ninh Diêu vì Ninh Diêu đã hạ thủ với sư phụ của hắn trước, còn việc ra tay với Trần Bình An là do nhân quả của hai nhà họ Trần và nhà họ Mã đã kết xuống rồi, hắn muốn gánh lấy phần nhân quả này thay cho bà nội. Nghe vậy, Dư Thị Vụ tạm thời có thể chấp nhận lý do này, nhưng sẽ chỉ có lần này mà thôi, không thể có lần sau. Nhưng Mã Cổ Huyền sẽ sớm nhận ra rằng lừa người dễ, lừa mình cũng dễ, chỉ có lừa trời là không thể. Nhân quả báo ứng đang đợi hắn ở ngay phía sau cánh cửa nhà bà nội rồi. Chuyển cảnh đến phủ Trạch Lý gia, lúc này Tống Tập Tân nghe theo sự sắp xếp của Tống Trường Kính để đi thăm 4 họ thập tộc, do trong suốt thời gian qua hắn cũng chưa đi bái phỏng họ bao giờ. Tuy nhiên, khi đến Lý gia, hắn lại bắt gặp Đào Nha Đầu, vậy là cô bé liền bám theo Tống Tập Tân, đòi hắn kể chuyện tại Ly Châu động thiên này cho mình nghe đỡ chán. Trong mắt thiếu niên này thì Đào Nha Đầu giống như là sủng vật, còn Đào Tử thì vừa nghe chuyện vừa có sẵn sự toan tính cho sau này rồi. Đúng là tâm tính của người tu đạo, tràn đầy suy nghĩ về lợi ích. Quay về thời điểm hiện tại, hãy cùng xem Tề Tịnh Xuân thuyết phục Viên Chân Hiệt như thế nào các bạn nhé. Tương truyền rằng ngày xưa khi mà Chí Thánh Tiên Sư vẫn còn cùng với 3.000 môn đồ du lịch thiên hạ, khi đó Chí Thánh vẫn còn mặc trang phục của phụ tử, dáng người cao lớn vạm vỡ, tay cầm búa lớn có hai mặt, một mặt khắc chữ lễ, mặt khác khắc chữ đức, cho nên nói Chí Thánh Tiên Sư lấy lễ để đến tiếp đón, lấy đức để thuyết phục người khác là hoàn toàn chính xác. Còn Tề Tịnh Xuân bây giờ đang phát huy tinh thần của Chí Thánh Tiên Sư, lấy đức để thuyết phục Viên Chân Hiệt, khuyên Bàn Sơn Viên một câu, ngăn hắn ra tay với Ninh Diêu là đang cứu hắn, cứu cả chính Dương Sơn của hắn.
Tất nhiên là Vượn Xa phải bật lại rồi, dù sao Tề Tịnh Xuân ra tay cản nó đối phó với Đinh Siêu là vị tiên sinh này phạm luật chơi trước. Điều đó đồng nghĩa với việc nó không cần kiêng dè gì mà ra tay toàn lực. Kết quả là các bạn cũng thấy rồi đấy. Vượn thì nên đi bằng 4 chân, cho nên nó cũng phải ngoan ngoãn mà bắt chước lão tổ tông đi. Đừng để Tề Tịnh Xuân của 60 năm trước phải ra tay. Một tòa chính Dương Sơn nho nhỏ thì không chịu nổi một bàn chân của ông đâu. Đến đây thì cũng hết tập 16 Kiếm Lai 3D. Liệu rằng số phận của Trần Bình An sẽ như thế nào? Làm sao để kéo dài mạng sống chỉ còn có một tuần nữa? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.